bạn về dòng máy đục 17 ly của cây dân. Máy đục của chúng ta có model là KH5000. Đây là độ hộp của cây dân. Mình đã mở hộp sẵn cho các bạn vì cái máy nó rất là nặng. Khi các bạn mua máy về, các bạn sẽ có được một cuốn sách hướng dẫn sử dụng và đi kèm nữa là một cái chai dầu giải nhiệt cho máy. Còn cái bảo hành chính hãng của cây dân. Cái bảo hành này được bảo hành 12 tháng kể từ ngày các bạn mua. Cuối cùng đó là máy đục của chúng ta, máy đục 17 ly. Thì trên thân máy đục thì chúng ta sẽ thấy được một cái tem cảnh báo và nó sẽ có khắc logo của cây dân. Đây là mũi đục FTS lớn. Đây có công tắc. Trên cục này thì nó sẽ có một cái điểm lò xo để cho các bạn đục thì các bạn sẽ không bị rung tay nhiều lắm. Đây là tem thông số. Máy này được xài điện 220V, điện số nó là 50W, công suất của nó là 1050W, lực đập của nó là 3000 dặm trên phút như vậy. Máy này được sử dụng bằng chổi than và dây thì nó rất là trắng. Thì mình đã giới thiệu cho các bạn về một dòng máy đục của cây dân, máy đục 17 ly KH500 5000. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình. Chào và hẹn gặp lại.